đi chơi mình cứ la cà, sau đây tiếng hát bạn Hà trưởng thôn. Đi chơi thì phải la cà chứ gì nữa. Đi với bác Hà mình cứ vô tư, em hát đi. Sao em nữa quên anh? Bài hát sao em nữa quên anh? Bài hay thế nhỉ.